Hi guys, I'm in the supermarket and today let's learn some Vietnamese with me. Let's see how many words do you know in Vietnamese. Some of them are electrical socket. How to say it in Vietnamese? Ổ cắm điện đa năng. Ổ cắm điện đa năng. Let's choose this one. Ổ cắm điện. Ổ cắm điện. Ổ cắm điện du lịch. Ổ cắm điện du lịch. Ổ cắm điện du lịch. How to say it in Vietnamese? Bút thử điện. Bút thử điện. Cáp nối dài. Cáp nối dài. Cáp nối dài.